Các bạn có tin không, ngay gần Hà Nội thôi có một ngôi làng đã tồn tại hàng trăm năm, chứng kiến bao thăng trầm của lịch sử dân tộc, đó chính là Đường Lâm. Nơi đây với những ngôi nhà cổ có tuổi đời lên đến 400 năm vẫn được bảo tồn nguyên vẹn. Trong video ngày hôm nay thì chúng mình sẽ cùng nhau tìm hiểu về lịch sử kiến trúc độc đáo và những món ăn truyền thống của vùng đất này nhé. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Minh Ly của chúng mình. Tiếp tục hành trình khám phá những vùng đất mới thì hôm nay chúng mình đã có mặt ở một ngôi làng vô cùng đặc biệt, đó là làng cổ Đường Lâm. Đây là cổng làng Mông Phụ, là cổng làng duy nhất còn lại tại làng cổ Đường Lâm và được xây dựng vào năm 1833 với kiến trúc Thượng Gia Hạ Môn, được xem là biểu tượng cho văn hóa Bắc Bộ vùng châu thổ sông Hồng. Thượng Gia Hạ Môn có nghĩa là trên là nhà, dưới là cổng. Tường cổ cổng được làm bằng đá ong đào từ đất lên, cát lấy trên gò trong vùng, rồi trộn vôi với mật tạo thành hỗn hợp kết dính để xây cổng. Tường xây đá ong trần chít mạch, hai cánh cổng được làm bằng gỗ lim theo hình cánh dế, dày chừng 5 phân, xoay trên hai cối cổng bằng đá và hai bánh xe gỗ bọc thép. Hai vé là 40.000 đúng không chị? Vâng, em xin. Vâng, em xin. Anh ơi cho em một kiểu đi nhá. Chúng mình quyết định thuê xe đạp với giá 50.000 một xe để trải nghiệm, cảm nhận nhịp sống và vẻ đẹp của làng cổ. Bằng việc đi xe đạp, chúng mình có thể dừng chân ở bất cứ nơi nào mình thích để chụp những bức ảnh kỷ niệm bên những ngôi nhà cổ và những bức tường đá ong. Đạp xe trong làng Đường cổ Đường Lâm các bạn ạ. Không khí rất là trong lành, nhẹ nhàng, thư thái. Cách khu di tích đền và lăng Vua Ngô Quyền 300m là hang Suối Cổ nằm ở ngoài cánh đồng làng Cam Lâm, là một quần thể với 18 cây suối sừng sững với những thân cây to lớn, có cây chu vi phải đến 2 vòng tay người ôm mới xuể. Dạng ruồi có tuổi đời hơn 1.000 năm, gắn liền với những câu chuyện lịch sử về vua Ngô Quyền và thời kỳ dựng nước. Dạng ruồi không chỉ là một chứng nhân lịch sử mà còn là một phần không thể thiếu trong đời sống tinh thần của người dân Đường Lâm. Đứng dưới bóng dạng ruồi, chúng mình cảm nhận được sự tĩnh lặng cổ kính và một chút gì đó linh thiêng, như đang được chạm vào một phần lịch sử của dân tộc vậy. Lăng Vua Ngô Quyền tọa lạc tại thôn Cam Lâm, xã Đường Lâm, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, là một di tích lịch sử quan trọng, là nơi an nghỉ của vị vua Ngô Quyền, người có công chấm dứt hơn 1.000 năm Bắc thuộc, mở ra kỷ nguyên độc lập, tự chủ cho dân tộc. Lăng mộ vua Ngô Quyền được xây dựng khá giản dị, không quá cầu kỳ, thể hiện sự tôn trọng và tưởng nhớ của hậu thế đối với vị vua anh hùng. Lăng mang đậm nét kiến trúc truyền thống của Việt Nam với tường bằng gạch, mái ngói mũi hài, đầu đao uốn cong và được xây dựng trong không gian thoáng đãng, tạo cảm giác yên bình và gần gũi với thiên nhiên. Làng Cam Lâm có hai vị vua cách nhau 3 thế kỷ là vua Phùng Hưng và vua Ngô Quyền. Đình Phùng Hưng là nơi thờ bố cái đại vương Phùng Hưng. Ông là vị vua đầu tiên được sinh ra ở miền đất Đường Lâm, là người có công lãnh đạo nhân dân, đứng lên chống lại ách đô hộ của nhà Đường vào thế kỷ thứ 8. Ngôi đình không chỉ là nơi tưởng nhớ công ơn người anh hùng mà còn là một công trình kiến trúc nghệ thuật đặc sắc, mang đậm dấu ấn của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Chào bà. Bà đang nhặt lạc à? Anh nhờ, như thế này thì nó sẽ không bị đau tay đúng không bà? Nếu mà không dựng cái này thì bóc cái nào được. Vâng. Đây dựng như thế này xong rồi bóp. À, con biết rồi. Thế là bà ngồi đây từ mấy giờ đến mấy giờ ạ? Một ngày phải bóc bao nhiêu chứ. À, bà ngồi là bán nước chè luôn à bà? Bà ngồi bà bán chè làm các thứ. À, vâng. Hàng nước, hàng Dạ. đủ. Ồ. Bà ơi, chè lam này là bà làm như thế nào ạ? Ôi trời, bà làm thế này nó kỳ công lắm con. À, rất là kỳ công ạ. Kỳ công lắm. Bao nhiêu lâu thì được một mẻ như thế này Cái ạ? này nhá, là phải nấu thì chóng, nhưng mà lúc làm là lâu. Vì phải nổ ống thổi lên. À, Đoạn xong cha vào đập nát ra, cha vào cái máy xay thành bột. à. Đấy. Xong Ừ. bắt đầu mới cha vào nấu. Xong Ừ. cái là phải lạc rang. Rồi thì gừng. Nấu cái này là phải bảo đảm Dạ vâng. để 10 ngày vẫn mềm. À, Cái xong cái này rồi nhá, thì bắt đầu con nhá, con quay là phải trộn thế này vào để cho nó có cái bột là nó không dính. Nếu mà không có cái bột này là nó dính. Nghe không? Bột này là bột gì hả bà? Cái bột này là cũng là cái bột nếp của nó. Cũng bột nếp. Nhưng mà phải để bột áo. À, Không có là nó dính đây. Nếu có ấy cái là nó dính như này. vâng. Con thấy chưa? Vâng. Cho nên là phải có cái bột. Đấy. Thế là làm từ bột nếp. Bột nếp tất. Vâng. Gạo nếp. Nếp, gạo nếp, lạc, rồi Nếu gừng. mà làm gạo khác thì không làm được. Con ạ. Phải phải gạo nếp chuẩn. Vâng. Đấy. Đấy, bà cắt ra Đây, xong bà trộn con lên. thử. Con thử ăn một miếng này xem là nó có khác hay không dạ này. vâng, con xin. Đây là một miếng xanh. Dạ vâng, có xin ạ. Đấy. Mời các bạn nhé. Thơm mùi gừng. Đấy. Thơm mùi gừng. Thơm, lạc, thơm. Đấy. Mà cái bột rất là dẻo. Cái Rất bột là nếp dẻo ạ. Vâng. là phải gạo nếp chuẩn. Ừ. Nếu mà gạo nếp tẻ thì là nó để nấu hôm trước hôm sau nó cứng. Ồ. Nhưng nếu mà gạo nếp chuẩn để 10 ngày vẫn mềm. Đấy. Rất là ngon bà. Đấy, của bà nấu Vâng. đây các chú lái xe vào tận nhà chả thấy từ sáng giờ bà bán đồ khối à. Vâng, vâng. Chắc là bây giờ chúng mình sẽ thuê cổ phục luôn. Vì mình nghĩ là thuê cổ phục luôn ấy thì nó sẽ phù hợp với lại cái không gian cổ kính ở đây. Thì để cho những cái thước phim nó đẹp hơn này, sinh động hơn thì các bạn hãy đi vào trong đấy thuê cổ phục cùng chúng mình nhé. Ê chị. Em gọi điện cho chị hả? Dạ vâng, đúng rồi ạ. Chị vừa kết bạn với em để À thế á? đây áo của em đây. Dạ vâng. Đây thì bây giờ chúng mình sẽ đi thay cổ phục nhá. Thì các bạn hãy chờ đón cái màn lột xác của chúng mình nhá. Nào bắt đầu thôi. Rồi chúng mình đã thay đồ xong rồi, các bạn thấy như thế nào? Có được không? Thấy mình ngon không các bạn? Nào bây giờ thay đồ xong rồi thì chúng mình
sẽ vào khám phá những cái ngôi nhà cổ ở đây được không? Ok, xin mời các bạn đi theo chúng mình. Trưa hôm nay mình mời các bạn ăn cơm ở nhà bà Điền, nhà cổ Bà Điền các bạn ạ. Hôm nay mình có gọi là lợn quay đòn. Đó. Này, miếng này còn bìm các bạn này. Lợn quay đòn. Da. Bên trong này được thấm ướp là lá ổi các bạn ạ. Thấm ướp lá ổi, lại gia vị nữa và thịt quay. Tiếp đến là món rau bí xào, rất thơm. Gà rang muối. À đâu, đây là gà chiên mắm chứ. Mình gọi gà rang muối nhưng hình như anh làm nhầm là gà chiên mắm. Ăn kèm còn có dưa, bắp cải. Đó. Có cà xanh. Cà xanh này chắc là cũng muối chua chua rồi đấy. Cà xanh. Rồi. Mà các bạn chưa mình nhá. Làm tí cơm mới được. Mà các bạn nha, cơm nóng. Mình làm miếng quay đón trước này. Mà xem. Giòn. Các bạn nghe tiếng giòn của bì không? Giòn tan luôn. Và miếng thịt. Miếng thịt này. Nướng. Gia vị này. Mùi lá ổi rất là thơm luôn. Ngon. Thịt quay này tẩm ướp thì là tẩm ướp bên trong bụng thôi, trong phần thịt bên trong thôi. Còn phần bì này sẽ để nổ ở bên ngoài. Gia vị tẩm ướp này sẽ cuốn hết vào bụng của cái miếng thịt đấy, xong rồi cuốn vào trong cái ống tre, xong rồi nướng trên than. Mà miếng thịt đây cũng là 3 chỉ luôn, 3 tầng luôn. Ngon các bạn ạ. Thì quay cơm nóng. Mình thử rau bí nha. Rau bí này có cả hoa bí nha. Hoa bí xanh tươi lắm. Xào vừa giòn. Đấy, mặc cái áo này phải sắn tay ăn các bạn. Quẹt hết vào đồ ăn. Làm miếng gà sẽ chiên mắm nhá. Mình xin phép ăn miếng to nhá. Hai củ lý ăn cơm ngon không? Ui, cảm ơn Ngon chị. dạ. Đấy. Các cụ ăn đi nhá. Dạ, Ăn dạ. ngon mà là. À chị ơi, cho em hỏi là nhà của mình ấy thì là nhà trước mặt đấy ạ. Thì là xây năm bao nhiêu hả chị? Nhà đấy là 400 năm rồi, lâu rồi. Còn đây là nhà này là 100 năm. Nhà này là 400 năm. Còn nhà này khác này là 100 năm. à 100 năm. Còn cái nhà chúng em đang ngồi ạ? Nhà đây là tự dựng đây để phục vụ thôi. À vâng. Ui đấy, em cảm ơn. Mua một cái ngôi nhà cổ cũ khác xong dựng về đây. À, Và nó cũng dạ. lâu đời rồi. Dạ. Vâng, em cảm ơn. Mâm cơm ngon quá. Và đây mình mặc bộ quần áo này, mình đi ở trong là cổ nên mọi người gọi mình là cụ Lý các bạn ạ. Không biết là có giống cụ Lý hay không. Nhưng mà thấy ai gặp thì gọi là cụ Lý. Đấy, một cả cụ áo. Không kéo áo xuống không có béo. Đấy, các bạn nhìn thấy gì không? Không nhìn thấy gì đúng không? Đấy. Gà chiên giòn, chiên mắm gia vị ướp vừa.
Dưa chua. Dưa chua rất là vừa luôn. Gia vị ăn chua chua còn ngọt, dễ ăn lắm. Không thử mấy cái này nào. Cà mà. Ăn kèm thì chắc ngon lắm nhỉ. Không rõ vị lắm các bạn ạ. Vẫn còn hơi chín sống sống. Nhưng mà mình có mang các bạn là đến làng cổ Đường Lâm thì phải ăn thịt quay đòn. Đặc sản đường cổ Đường Lâm. Mà Đường Lâm thì một đặc sản nữa là gà mía các bạn ạ. Mà mình nghĩ mình gọi là gà luộc thôi. Nhưng mà chị bảo gà luộc bây giờ đi bắt hơi lâu nên thôi mình gà chiên mắm ạ. Thịt chắc, ngon. Đấy, bây giờ cameraman quay xong rồi phải sới cơm cho cụ bà Lý. Bây giờ mới được ăn đấy các bạn ạ. Phải làm caramel xong rồi mới được ăn. Mời các bạn. Các bạn nhé. Cô Lý thấy cơm ở đây thế nào? Ngon. Ngon quá. Ngon đến mức độ chặt hết cả áo lên đây này. Kéo áo xuống cho đỡ căng. Ôi miếng thịt này mà ăn với kèm với dưa chắc ngon lắm nhỉ. Nhà cô là cổ làm ngôi nhà này là được gần 400 năm. Ui gần 400 năm rồi ạ. Đây là nhà của vị quan đốc học ngày xưa. À đây là nhà của vị quan đốc học ngày xưa. Tức là cái chức phải phụ như là giám đốc sở giáo dục bây giờ ấy. À nó tương đương với lại giám đốc sở giáo dục bây giờ. Ồ. Cháu cứ đi hẳn vào trong nhà. Dạ vâng ạ. Nhà cô vẫn đang sinh sống ở đây đúng không ạ? Đang ở đây mà. Dạ. Cháu đi hẳn vào trong nhà. Dạ vâng ạ. Nhà mình là có mấy gian ở nhà cô nhỉ? Cô là có 5 gian. Dạ. Cái đếm từ cái cột này một gian, tức là 3 gian ngoài này là để thờ tổ tiên và tiếp khách. Dạ. Đấy, 2 gian trong thì để nghỉ ngơi. À vâng. Cháu đi hẳn vào cô. Dạ vâng ạ. Trong điện. Đây nhà cô có 2 gian trong. Vâng ạ, cháu vừa đến. Đấy, 2 gian đây là 2 gian trong này. Đấy, là 2 cái dĩ. À. Đây. Ồ. Dĩ là cái này. Dĩ là bùn. Đây, cái cột này, cái ra ngoài đầu đốc này thì chỗ này gọi là cái dĩ. À vâng. Và đây gọi là một gian. À vâng. Vậy đó là phần 3 của cái gian buồng này thì nó gọi là cái dĩ. Ra cái khoảng này gọi là cái dĩ chứ không gọi là gian. À vâng ạ. Còn từ cái cột này trở lại thì gọi là gian. Đúng rồi. Dạ. Đấy. Con thấy ở ngoài đây có chữ viết cổ. Đây cái chữ, tại vì cụ này nhà nho, nhà giáo mà, À. cho nên là rất là nhiều chữ nghĩa cụ dạy con cháu theo cái đạo nho. Đây là một cái bài thơ, nhà cô là bức thùng khuôn tranh. Nghĩa là gì hả cô? Đây là một bài thơ, cái bóng điện này nó cháy, cái bóng kia nó cháy thành ra là. Không sao đâu cô ạ. Thì đây là một cái bài thơ cụ viết để mỗi một Tết về ấy, xuân về thì cụ lại viết một bài thơ cụ dán lên đấy. Dạ. Còn đây là câu đối. Dạ. Câu đối cụ viết để cụ dạy con cháu theo cái đạo nho, tức là trị gia hữu đạo đấy. Dạ. Trị gia hữu đạo duy tầm cổ.
Dạ, nghĩa là gì hả cô? Nghĩa là cụ dạy con cháu cái đạo nho trong nhà. Dạ, Tức là trị gia, tức là dạy dỗ một dạ, gia là gia đình. vâng, Thế còn hữu đạo tức là cái đạo đã có sẵn trong nhà. dạ. Đấy, xong ra ngoài đến câu đối bên này đây. Bao giờ cũng phải đọc từ phải sang trái. À, từ đây sang bên này. Vâng. Ở đây là xử thế vô kỳ đãn xuất chân, để con cháu ra ngoài học cách ứng xử văn hóa bên ngoài. À, vâng, Đấy. rất hay. Còn, tất cả những chữ nghĩa trên ban thờ tổ kia là cái bức hoành phi trong là bằng tuổi nhà hay không nhé. Ồ, Nhà cô nhà cô là trong cùng đây. trong cùng đấy. Dạ. Nhà cụ tổ là ngôi nhà này là thời Hậu Lê, Ồ, tức là năm 1644. Đấy, thì cái bức hoành phi trong đó là chữ dưỡng tâm am. dạ. Am là nhà để dưỡng tâm. Đấy. Thế còn cái bức hoành phi trong kia là bức hoành phi ngoài này là của vua Bảo Đại năm thứ 11 lên thăm Sơn Tây thì có tặng cho dòng họ nhà cô được 3 chữ. Ồ, Chữ đấy là chữ phúc thọ gia, tức là gia đình có phúc lộc. vâng. Đấy, thế còn đây là cái niềm tự hào nhất của dòng họ nhà cô này. Tức là cái này. Đây. Cái này các cháu biết là cái gì không? Dạ con không ạ. Cái này nó có một đôi là nó hình cái mũ quan đây này. Đấy, nó hình cái mũ quan này. Cái này bằng gỗ. Cái này là đôi đầu võng. Đôi đầu võng này là tương đương với bằng tiến sĩ bây giờ. Ồ, Ngày xưa là có 3 bậc thi hương, thi hội, thi đình. dạ, Thi đình là cao nhất. dạ. Thì cụ năm 1840 cụ đỗ tiến sĩ và được vua ban cho đôi đầu võng đó. Và cụ ngồi ở võng lọng và hai cái này nó ở hai bên cái đầu võng. Xong rồi cụ ngồi xong có võng lọng ô dù lính khiêng. Là vinh, đúng rồi, lính khiêng rồi ô dù rồi, tức là cụ vinh quy bái tổ đấy, vinh quy bái tổ về làng. Cụ quản lý ngành giáo dục của một tỉnh lúc bây giờ. Thế còn trong nhà thì phải có gia pháp, mà nước thì có quốc pháp. Cho nên là cụ có cái roi này. Cái roi này là 200 năm. Đây là cây trúc vân tử. Mà cây trúc này thì cụ để cho cây trúc này nó thẳng. Cho nên là cụ cắt về để cụ dạy con cháu là gì, là cây trúc nó ngay thẳng thì dạy người quân tử cũng phải ngay thẳng. Đấy, ông nội cô làm cái này để bảo quản con nó mối. Thì rất đấy. Thế, cụ làm cái này. Đây, ông nội cô làm cái này để đợi trong đất nó ướt nó mối. Đấy. Thế còn đây là cái rễ cây. Cái rễ cây song, bên này là cây song. Đấy, uốn tự nhiên để cụ làm về, cụ lấy về để cụ làm bát to. Thì cứ truyền từ đời cụ nọ đến cụ kia. Đấy, thì đến đời ông nội cô thì dùng cái gậy này là người cuối cùng. Đấy. Thế còn về cái nhà cổ ở Đường Lâm nhà các cô thì các con về thăm thì có 3 loại hình nhà cổ. Nhà cổ thứ nhất là nhà cổ của thương gia giàu có. Nhà cổ thứ hai của nông dân. Nhà cổ thứ ba là nhà cổ của quan lại. Thì các cháu đang đứng đây là đang đứng nhà của một nhà tri thức, nhà quan, nhà nho, nhà giáo. Nhà cô suốt 9 đời theo ngành giáo dục hết. Đấy. nhờ lộc tổ của con cháu theo ngành giáo hết. Thế còn về cái đất này là cái đất Đường Lâm nhà các cô thì có 9 làng. Tức là các con về thăm làng cổ ở Đường Lâm chứ không phải làng cổ Đường Lâm. Nó phải thêm chữ ở nữa thì mới đúng, bởi vì có 9 làng thì thuộc 5 làng thuộc di tích quốc gia. Thì làng cô là làng Mông Phụ. Thì sinh ra rất là nhiều những danh nhân nổi tiếng. Ví dụ như cụ Khâm Sai Đại Thần Văn Kết Toại, thế rồi cụ Thám Hoa Giang Văn Minh, rồi cụ Đỗ Doãn Chính nhà cô đây là cụ đốc học. Thế rồi thì cụ Hà Kế Tấn, Bộ trưởng Bộ Thủy lợi đầu tiên của Việt Nam. Thế rồi thì rất là nhiều những danh nhân nổi tiếng. Thế còn một làng bên là làng Đông Giàng thì có bà Chúa Mía. Chúa Mía thì bà Chúa Mía là bà lấy chồng, bà lấy chúa Trịnh Tráng. Sau bà bị chúa Trịnh Tráng bỏ, bà trở về quê. Và quê bà không phải là ở Đường Lâm mà quê bà là ở làng Cam Thượng. Thì bà, cái ngày xưa cái chuyện bỏ chồng nó rất là khủng khiếp.
thì bà bị quê hương là có những cái sự nó không hay về một người phụ nữ bỏ chồng, thì bà về Đường Lâm, bà sang Đường Lâm, bà làm xây dựng kinh tế cho Đường Lâm phồn thịnh. Thì Đường Lâm tôn sùng bà làm mẫu và xây một ngôi chùa mía và mang tên làng mía, chùa mía, gà mía, chợ mía. Từ đấy. Cái gà mía không phải nơi nào cũng có. Nó mang một cái gen mà nhà nước quản lý cái gen đó và bảo tồn cái gen đó. Thì chùa mía là nhiều tượng cổ nhất Việt Nam. Thế một làng nữa là làng Cam Lâm. Thì làng đấy là có rất là nhỏ bé thôi, nhưng mà có 2 vị vua cách nhau 3 thế kỷ, là vua Phùng Hưng và vua Ngô Quyền. Đấy, thì đấy là các con về gọi là làng cổ ở Đường Lâm. Đấy, thì nó đúng. Thêm một câu ở nữa, chữ ở nữa thì nó đúng. Thế còn về cái nguyên liệu mà làm về những cái ngôi nhà cổ thì ở Đường Lâm nhà các cô thì toàn của tổ tiên để lại thôi, cho nên niên đại rất là cao. Về cái nguyên liệu của nó thì toàn gỗ, đá ong là cái đặc trưng riêng, và ngói mũi di. Đấy là đặc trưng riêng của làng cổ Đường Lâm. Trông thì nó mộc mạc thôi, nó đơn sơ thôi, nhưng mà nó toát lên một cái như những nhà nông dân, những nhà cấp 4 ở làng thì nó một cái gì nó cổ kính, nhưng như nhà cô đây toát lên một cái nét nó thanh cao. Thế còn nhà địa chủ thì nét toát lên một cái nét nó giàu có, giàu sang. Đấy. Thế thì các con đi thì các con sẽ thấy được là phải đi 1 ngày, 2 ngày tỉ mỉ thì mới biết được, chứ còn để lướt qua thì không rõ được. Thế mới hai nữa là về Đường Lâm nhà các cô thì tìm hiểu cả về những cái đặc sản của Đường Lâm nổi tiếng. Thí dụ như là gà mía đấy, như cô nói đấy. Ở Hà Nội về đây ăn gà rất là ngon, nhưng các cô mà đi ra Hà Nội các cô không ăn được gà ngoài Hà Nội. Đấy. Thế thì gà mía này, rồi thịt quay đòn này. Thịt quay đòn người ta phải quay từ 2 giờ sáng cho đến 10 giờ trưa thì mới xong được một mẻ thịt. Quay trên cái đòn đó. Cái đòn xong rồi quay trên cái than, quấn cái thịt con lợn vào cái đòn, xong rồi đặt lên cái bếp than củi, xong rồi đun. Đấy, thì thịt rất là ngon, thịt nổi tiếng. Và cá chấm kho tương. Tất nhiên là cái cá chấm thì ở đâu cũng có, nhưng mà cái tương ở Đường Lâm á, người ta làm bằng tay, vẫn là bằng thủ công, không có cái gì bằng máy cả, nó không như tương bần. Cho nên là cái tương ở Đường Lâm để kho con cá nó cũng mang cái nét đặc trưng riêng, chứ nó không giống như ở các nơi. Đấy, thế cho nên là đấy là 3 cái đặc trưng riêng. Còn làng nghề ở Đường Lâm nhà các cô thì cũng có rất là nhiều nghề. Nghề làm bánh tẻ, nghề làm tương truyền, nghề nấu chè lam, nghề làm chè kho. Rồi thì rất là nhiều nghề đan lát, đan rổ, đan giá, đan thúng, đan mủng đấy. Đấy, thì thực ra thì bây giờ nó cũng hơi mai một nhiều một chút, còn có vài những nghệ nhân làm thôi. Ví dụ như nghệ nhân lợp ngói này cũng phải là nghệ nhân đấy chứ. Thì các cụ cao niên này, các cụ cũng về với tổ tiên rồi. Bây giờ lớp trẻ thì không có bạn nào học. Chỉ còn có mỗi các bác năm nay cũng 70, 75 cả rồi. Thế các bác làm thôi. Thế còn đâu đang đào tạo cái lớp trẻ nhưng mà hơi khó. Bởi vì cái ngói này nó rất là tỉ mỉ. Đấy, nó tỉ mỉ lắm. Chứ nó không như là những cái ngói kia lợp rất nhanh. Những cái ngói này nó tỉ mỉ, nó 3 lớp cơ. Ở dưới nó là ngói vuông, các con nhìn những cái viên ngói nó vuông. Nhưng lớp trên thì nó lại là nó cong cong lên như mũi hài ấy. Đấy, nó có 3 lớp mà nó rất là dày. Đấy, nó không có bị dột, bị cái gì cả. Mà mùa đông thì nó lại ấm, mà mùa hè thì nó lại mát. Đấy, bởi vì cái thắc mắc là tại sao mà nhà đây kiểu nhà cổ ấy ạ, nó lại có cái kiểu cái kiến trúc nó cong lên như thế. Đấy. Đấy. Thế còn một cái nét riêng của nhà cô nữa là cái bậc cửa của nhà cô là cao. Là khi học trò bước vào nhà thầy thì bao giờ cũng phải hơi cúi người một chút để tỏ lòng tôn kính. Thế còn cánh cửa nhà cô thì gọi là cửa cánh phố. Cửa này cụ có thể nhấc ra. Đây, đánh dấu này. Đấy, nhấc ra để làm phản cho học trò nghỉ lại. Đấy, thế hoặc là nhà có cỗ thì các cụ lại nhấc ra để làm bàn ăn. Đấy.
Đấy. Thế còn cái cách phân gian của những ngôi nhà cổ thì nhà cô là 5 gian, như ban nãy cô nói với con đấy, là 5 gian 2 dĩ. Còn nhà các bác ở đằng kia là 7 gian 2 dĩ. Thế còn bức thùng nhà cô đây, như ban nãy cô nói với con là bức thùng khuôn tranh. Còn nhà các bác đằng kia là bức thùng mũi ruối. Mũi ruối là nó sẽ dọc cái này, nó có những cái gỗ này dọc xuống cái này. Nhưng đây nó là hình cái khuôn tranh. Đấy, hình cái khuôn tranh. Đấy, để các cụ nhà Nho là bao giờ cũng chơi tranh, chơi chữ. Đấy. Ừ. Cho con hỏi là ở đây nếu mà nhà địa chủ là cô có biết là những nhà nào? Nhà địa chủ là nhà bác Huyến nhưng mà bác không hay cho vào. Có mỗi nhà này thôi không bác? Có nhà bác Thể là nhà đấy, nhà bác Thể là nhà buôn bán. Cụ tổ nhà bác Thể ngày xưa là buôn trâu, mang sản vật ở đây lên miền núi đổi, và nhà bác ấy giàu lắm. Đấy, nhà cụ tổ nhà bác giàu lắm. Thế còn nhà bác Hùng là nhà của người nông dân, nhà bé bé đấy. Thế còn nhà cô Ở làng cổ Đường Lâm, mặc dù được sử dụng vật liệu đá ong đặc trưng, nhưng nhà của nông dân, địa chủ và trí thức vẫn có những điểm khác biệt, thể hiện rõ nét nhất về kinh tế, địa vị xã hội và gu thẩm mỹ của gia chủ. Giống như nhà cổ của nhà cô Lan là đại diện cho nhà cổ trí thức, còn bây giờ chúng mình sẽ tiếp tục vào nhà cổ của ông Hùng thuộc tầng lớp nông dân của ngày xưa. Nhà cổ của ông Hùng là một trong những điểm nhấn đặc biệt của làng cổ Đường Lâm với vẻ đẹp cổ kính và giá trị lịch sử lâu đời. Ngôi nhà được xây dựng từ năm 1649, đến nay đã gần 400 năm tuổi và trải qua 12 thế hệ sinh sống của gia đình ông Hùng. Ngôi nhà xây theo kiến trúc truyền thống của vùng đồng bằng Bắc Bộ, với 5 gian 2 dĩ, sử dụng các vật liệu địa phương như đá ong, gỗ xoan, gạch đất nung và ngói. Ngôi nhà là chứng nhân lịch sử, ghi dấu những thăng trầm của làng cổ Đường Lâm qua gần 4 thế kỷ, cũng là nơi lưu giữ những giá trị văn hóa phong tục tập quán của người Việt xưa. Tham quan nhà cổ ông Hùng là một trải nghiệm ý nghĩa và sâu sắc. Nó không chỉ giúp mình hiểu hơn về kiến trúc và văn hóa truyền thống của Việt Nam, mà còn khơi gợi trong mình những cảm xúc về lòng tự hào dân tộc và sự trân trọng quá khứ. Đây chắc chắn là một điểm không thể bỏ qua cho những ai yêu thích khám phá văn hóa và lịch sử. Ông thấy thế nào? Được, mảnh đất này được đấy. Ông chấm. Ông chấm à? Ông chấm cho tôi mảnh này hay mảnh này? Mảnh nào cũng được. Ok. Thế thì tôi chọn là mảnh đầu ngõ đi. Được, tất cả chỗ này. Tiếp theo là nhà ông Thể, đại diện cho nhà cổ địa chủ và dân buôn. À, căn này được xây dựng 400 năm rồi ạ? Dạ. Xây dựng từ thời Hậu Lê đến đầu thế kỷ 16, 17. Vâng, xây dựng từ thời Hậu Lê, từ thế kỷ thứ 16 và 17. Ông ơi, nhà ông là có truyền thống làm tương hả ông? Cái nghề có gia truyền các cụ để lại từ lâu không? Vâng. À. Vâng, đây tương cà lần này là nhà ông làm gia truyền là có từ xa xưa rồi. Đây ông cũng nói là không nhớ là từ bao giờ. Qua nhiều đời lắm rồi. À, qua rất là nhiều đời. Người Việt Nam là nông thôn là tự sản tự tiêu chứ không mua đồ ngoại vào.
Cho nên các vùng nông thôn họ tự chế biến các cái sản phẩm đồ ăn, đồ uống, đồ nấu nướng là họ tự làm hết. Dạ vâng. Cho nên nó mang theo cái tính chất của làng Việt cổ, nó có từ lâu cái nghề này rồi. Dạ vâng. Mà ở miền Bắc mình ở đâu cũng thế thôi. Dạ Tương, vâng ạ. người ta có câu nói tương cà ra bản, tự sản tự tiêu mà. À Chứ vâng. còn có phải người ta ngày xưa không có đồ của ngoại quốc vào, Dạ vâng. mà không có lậu đâu về, toàn người ta tự làm. À vâng vâng, con cảm ơn ông. Rồi. Cái Tương- tương này làm hoàn toàn là năng lượng của trời đất. À Nó lên men tự nhiên toàn phần. à Làm bằng gạo nếp rồi bằng đỗ xanh, đỗ nành, nước muối và năng lượng mặt trời, nghĩa là 7-8 thứ mới hội tụ thành dạ cái sản vâng. phẩm này được. rất là thơm ông ạ. Đấy, làm từ bây giờ đến là bây giờ đi là không làm được nữa, lại đến tháng 4, tháng 5, tháng 5 mới làm được. À 1 năm là làm được. Không, mới 5-6 tháng thôi. À, Còn vâng. những tháng không có nắng gió là không có nắng là không làm được. À vâng. Nghĩa là không phải tương công nghiệp. Dạ vâng. 1 năm chỉ làm được 4-5 tháng thôi đúng không ạ? Ôi nhà ông đẹp quá. Đấy, các cháu hôm qua đi. Dạ. Ôi nhà ông có tổng cộng là 3 gian hả ông? 7 gian. À 7. À 7 gian 2 dĩ. 7 gian 2 dĩ. Mái cong cánh diều. Vâng, mái cong cánh diều. Rồi. Ông ơi cho con hỏi là làm như thế nào để mình phân biệt được giữa 7 gian và 3 gian à? Thì con nhìn như thế này thì nó ngăn cách giữa 3 gian. Đấy là 3 gian nhà ngoài. À, Còn 4 gian buồng mỗi bên 2 gian. à Không có vâng. cái buồng người ta chỉ làm 1 gian. Nhưng cái buồng này rộng 2 gian. Tức là cái cột nọ đến cột kia là 1 gian. À, phân biệt bằng cách là các cột này với nhau. Đây. Đấy, cứ một cột này, cách một cột này là 1 gian. Đấy, lúc đầu là mình không hiểu, mình vào đây thì mình sẽ thấy là một không gian rộng như thế này, cách ngang tường như thế này, mình tưởng là 1, 2, 3 gian. Nhưng hóa ra là nó cứ các cụ là tính là các cột chia nhau như thế này là mỗi một cột là 1 gian. Nên đâm ra là đây là 7 gian 2 dĩ. Cụ gọi là như thế. Cái nắp này rất là nặng nhá. Yeah. Wow. Đấy, để ông quầy kìa. Mỗi một mẻ như thế này là khoảng 6 tháng đúng không ông? 7 tháng. 7 tháng mới được một mẻ như thế này. Wow, thơm quá. Đặc quánh luôn nhỉ. Hương phức các bạn. Và bây giờ mình sẽ nghiền ngô. Đây gọi là nghiền ngô. Đấy, mình sẽ cho một ít ngô vào đây này. Đây, ở dưới cái lỗ này, các bạn xem. Đấy, xong rồi bắt đầu mình sẽ quay cái tấm đá này. Đấy, quay tấm đá này. Quay thì cái bột nó sẽ nghiền ra đây này. Nó sẽ nhỏ nhỏ ở đây này. Đấy. Cái này. Đình Mông Phụ được xây dựng vào khoảng cuối đời vua Lê Hiển Tông. Vào năm 1740 đến năm 1786, thờ Tản Viên Sơn Thánh, một trong tứ bất tử của tín ngưỡng dân gian Việt Nam, được coi là thành hoàng làng. Đình Mông Phụ được xây dựng với 6 hướng tỏa ra như một bông hoa, kiến trúc kiểu nhà sàn với mái đình lợp ngói mũi 2 cong vút, tạo nên một vẻ đẹp uy nghi cổ kính. Đình Mông Phụ không chỉ là một kiến trúc nghệ thuật độc đáo, mà còn là một di tích lịch sử văn hóa quan trọng, nơi lưu giữ những giá trị văn hóa truyền thống của làng cổ Đường Lâm. Buổi chiều trước khi đi về các bạn ạ, chúng mình mời các bạn ăn bánh tẻ Sơn Tây, đặc sản Sơn Tây. Bánh tẻ này buổi chiều bác bán có 6.000 một cái thôi. Nó rất là to nhá. Cái này thì là chấm với lại mắm tiêu hả bác? Cái này chấm với mắm tiêu đúng không bác? Mắm tiêu. À. Thơm nhỉ? Đấy, cho rác hạt tiêu nó vào đấy. Dạ. À dạ vâng. Đây mình bóc này nhá. Bánh này rất là to này các bạn này. Ui, khá là nhiều lá. Ô, ở đây nó còn có lá này nữa nhỉ? Lá gì đây? Lá này là được cuốn bằng gì đấy bác?
cái này được cuốn bằng lá gì đấy bác? Lá rong, lá chuối. À, đây là lá rong và bên trong này là một lớp lá chuối. Lại tiếp tục một lớp lá rong. Ở trong là nhân mỏng nghĩ. Vâng. À, Băm với nhân mỏng. dạ vâng. Đây, Wow. các bạn xem. Có chất lượng. Đây, cái bánh này là gói bằng 3 lớp lá. Lá rong, lá chuối rồi lại lá rong. Rồi, mình cho ít nước mắm vào nhá các bạn nha. Ngon quá. Rồi, Mình ăn thử mời các nhé. bạn. Mời các bạn. Mình xin phép ăn miếng to nhá. Mình có nuốt nước bọt luôn rồi kìa. Thơm quá. Kiểu bánh nó cũng kiểu nó hơi mỡ mỡ nhỉ. Bánh trong có thịt băm mộc nhĩ. Bạn nào ăn thử thôi. Dạ vâng, con xin. Con xin. Thịt băm mộc nhĩ. Em thấy bánh Đó. em thấy bánh cũng hơi đặc nhỉ. Bột gạo tẻ ăn thơm mềm. Hơi đặc. Mình ăn tương ớt ngon hơn. Buổi chiều mà ăn một cái bánh này thôi nó cũng ấm đấy. Nhìn nó đỡ đói. Thế là hành trình đàng cổ Đường Lâm trước khi đi về làm cái bánh tẻ làm đau bụng các bạn. Ngon quá. Em thích ăn tương ớt hơn. Tương ớt đặc. ngon. Ngon. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video của chúng mình. Nếu các bạn thấy hay, hãy cho chúng mình xin một lượt thích và một lượt đăng ký kênh để chúng mình có động lực làm nhiều video hơn nữa nhé. Cảm ơn tất cả các bạn.